Ô, mặt làm sao đây? Ai đánh? Ôi, tỏ mày phải lấy có 120 bắp ngô, tao lấy có 2 bắp. Mày thế đó là chúng nó đánh tao đầu thế. Đầu lắm rồi. Rét như này, ăn ngô chỉ có sướng. Kia có phải là ngô không nhỉ? Trời rét này mà có miếng ngô vào mồm thì chỗ này chắc củi đốt đấy. Wow. Ê, củi đây rồi. Rồi. Lửa thôi. Thơm thế. Rồi, đi ra ngoài đợi 9 rồi. Thái bóc à. Bạn nè. Mày là thằng nào? Không, ngô của tao. Lấy ngô của tao à? Oh no. Chạy đâu? Ê, anh chị thả về. Bây giờ anh chị thả. Đấy, chuyện là như thế đấy. Vì danh dự chúng ta lại trả thù cho mày. Cầm xuống đây. Lên đường đây.
Ngon kìa. Lên. Một kia. Chúng nó chạy kìa. Lên. Let's go. Em lên tầng, anh ra kia. Ok. Mày đây, lên tầng. Dạ được. Ayo. Ôi anh chị Thái. Đi. Hey, you. Tím lên hai con mắt. Nhưng mà được cái bác Vương. Cũng được mẹ.